Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh từ bột nếp nè. Một món bánh ít trần kiểu mini, nhanh gọn lẹ mà ăn cực kỳ ngon luôn, không có bị ngán. Bột thì mềm dẻo, bên trong là nhân thịt đậm đà, và để qua ngày bánh vẫn ngon nha, không có bị cứng đâu. Bây giờ thì mình mời các bạn xem video và thực hiện với mình nha. Ở đây là mình có một củ khoai tây khoảng chừng 200g. Các bạn sẽ đem hấp cho nó chín, sau đó thì mình tán ra cho nó mịn. Khoai tây hoặc là khoai lang cũng được luôn nha. Nếu mà khoai lang thì các bạn dùng cái loại khoai màu trắng thì cái vỏ bột nó trắng. Mình dùng ở đây là 2 chén bột nếp 300g, cho hết vào thau. Thêm nửa muỗng cà phê muối. Sẽ cho hết khoai tây vô nha. Mình sẽ trộn đều lên. Khoai tây thì cái vỏ bột của mình nó sẽ mềm ngon, còn khoai lang thì nó có thêm tinh bột. Thì tùy sở thích, nếu mà có cái nào thì các bạn cứ cho vào cái đó ha. Một củ nhỏ nhỏ khoảng chừng 200g là được, cho nhiều quá bột nó cũng dễ bị mềm lắm. Ở đây là nước nóng, mình sẽ cho vào đây 250ml nước nóng. Nấu lên cho nó sôi, mình gót ra cho nó bay hơi bớt một chút là các bạn cho vào trộn bột được rồi. Không có cần phải nước sôi. Nước sôi thì cũng làm cho bột nó bị nhão. Còn nước nguội thì chút nữa mình tạo hình cái bánh nó sẽ bị chảy xệ, nó không có định hình đẹp Cứ cho vào từ từ nha. Nếu mà bột có hơi khô hoặc là hơi nhão thì các bạn điều chỉnh cái lượng nước lại, tại vì do cái khoai mà các bạn dùng. Tỷ lệ nước là từ 250 cho đến 280 là vừa. Trộn cho nó thật đều thì mình thấy nước nó phủ đều hết. Có hơi khô thì mình cho thêm chút nữa. Sau đó thì cho muỗng canh dầu ăn vô. Rồi các bạn dùng tay mình nhồi nha. Bột nếp thì nó cũng dễ. Nếu mà các bạn lỡ tay mình cho nước hơi nhiều nó hơi bị nhão thì mình cứ cho thêm chút xíu bột nếp khô nữa, rồi cái mình nhồi Nhồi cho nó quyện đều hết. Bột nó sẽ hơi dẻo mềm, chứ đừng có khô quá chút nữa mình đậy lại, mình để cho nó nở ra thì nó sẽ bị khô lắm. Bây giờ nó sẽ đậy kín để qua bên. Phần nhân ở đây thì mình có nửa cái củ sắn ha, xắt ra cho nó lát mỏng mỏng. Sau đó thì mình hãy xắt sợi lại. Củ sắn hay là củ đậu, có nhiều bạn hỏi củ sắn, không biết củ sắn có bạn ở miền Bắc thì gọi là củ đậu nha. Mình xắt hành và ngò luôn, cũng xắt ra cho nó nhỏ nhỏ. Các bạn xem kênh nếu như thích thì vui lòng đăng ký ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 nha. Mình đã làm xong phần nhân rồi nè, củ sắn sắc hạt lựu cho nó đều. Bên đây là mình có hành và ngò nè, tỏi và cái đầu hành trắng, cho vào cho nó thơm chút nữa mình phi lên. 2 muỗng canh tôm khô ngâm nước nở mềm. Đây là nửa chén thịt nạc xay. Sẽ cho dầu ăn vào chảo, các bạn sẽ phi thơm cái phần tỏi và đầu hành cho nó vàng thơm lên. Mình sẽ cho tôm khô vô ha, xào phần tôm khô cho nó săn, cho nó thơm Rồi tiếp theo là thịt nè. Cũng xào đều lên với lửa lớn, giúp cho thịt nó săn thơm và nó tơi rời hơn. Làm nhân thì các bạn phải xào với hành thì phần nhân của mình nó mới thơm, bánh nó mới ngon. Còn mình bỏ qua cái bước xào này thì bánh của mình nó không ngon. Sau đó thì cho tiếp củ sắn vô. Cũng đảo đều lên nha, rồi lấy gia vị nêm vào. Mình nêm vào đây muỗng canh đường, muỗng cà phê hạt nêm, một chút muối. Rồi cuối cùng là cho hành ngò vô. Các bạn cũng trộn đều lên. Lúc này nếu mà thích nhân của mình nó chín mềm ngon thì xào thêm chút nữa, còn thích nó giòn giòn thì tắt bếp được rồi. Quay trở lại phần bột, bây giờ các bạn thấm vào trong tay một ít dầu ăn, mình sẽ nhồi sơ bột lại để cho nó dẻo. Tại vì hồi nãy giờ để cho nó nghỉ thì bột nó cũng nở, nhồi dẻo lại để giúp cho bột nó đều hơn. Khối bột vẫn dẻo mềm nha, không có bị khô đâu, nếu khô quá thì cái bánh nó không ngon. Mình lấy một cái viên nhỏ nhỏ, tại vì mình làm cái bánh kiểu mini nên là lấy cái viên nhỏ thôi.
Rồi á, các bạn múc nhân vô. Phần nhân này á, thì mình để qua bên cái rây cho nó ráo cái phần nước nha, để cho vào bánh nó sẽ không có bị nhão. Túm đều lại. Rồi các bạn vo tròn lại nha. Nhớ thoa vào trong tay á, chút xíu dầu ăn thì bột nó không có bị dính. Vo cho nó tròn lại xong thì mình sẽ để qua một bên, cho thẳng vào trong cái sửng hấp luôn. Mình lót ở bên dưới là miếng giấy nến. Hoặc là các bạn lót lá chuối nha, làm tương tự đến hết cái phần bột. Mình làm cái bánh nhỏ nhỏ cho nên là ga cũng nhiều dữ lắm. Bây giờ sẽ đem đi hấp. Mình sẽ hấp 15 phút nha, với mức lửa nhỏ thôi cho bánh không có bị nở. Và trong thời gian hấp thì mình xả cái hơi nước nóng khoảng 2 đến 3 lần, giúp cho bánh nó định hình đẹp. Bánh sau khi đủ thời gian thì mình tắt bếp luôn ha. Bánh nó tròn đều nè, không có bị nổ phình. Bánh nó nguội bớt thì mình sẽ lấy bánh ra. Có khoai tây thì lúc mà nó còn ấm ấm nó sẽ mềm. Các bạn chờ cho nó thiệt là nguội thì cái bánh nó sẽ tròn lại và nó săn cái phần da bên ngoài hơn. Cho lên đây một ít hành lá và ngò thơm để trang trí ha. Nếu mà thích ăn có rau thì các bạn cho thêm dưa leo, rau thơm hoặc là một ít giá trụng để ăn cho nó ngon. Còn không thì mình ăn kèm với nước mắm và một ít rau thơm cũng ngon rồi. Bánh mini nhỏ gọn, các bạn ăn no luôn vẫn không có thấy ngán đâu, với lớp bột mềm mại, bên trong đó là nhân thịt, chan thêm chút nước mắm chua chua ngọt ngọt lên nữa, ăn đã lắm các bạn. Mà không có thích ăn nước mắm mình ăn không vẫn ngon luôn nha. Bột và nhân mình nêm cũng vừa miệng, kết hợp với cái vị mặn mặn ngọt thơm từ thịt nữa. Phần bột thì nó cũng mỏng nhưng to, ăn nó không ngán, còn làm bột dày quá thì nó dễ ngán ha. Ngon lắm, bột mềm dẻo thơm phức kết hợp một chút xíu khoai tây. Các bạn làm sẵn để qua ngày hôm sau bánh vẫn mềm ngon, không hề bị khô cũng không có bị cứng nữa. Khi ăn thì mình cho thêm nước mắm mình ăn cùng, vậy thì bánh nó sẽ ngon và đậm đà hơn. Bao nhiêu đây là ăn cả nhà luôn á. Nếu như gia đình nhiều người hơn thì có thể tăng cái nguyên liệu lên, mình cứ làm giống vậy nhân đôi công thức là sẽ có bánh ngon Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Cảm ơn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 nha. Chia sẻ những video ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.